why you're here. Chắc chắn là có lý do vì sao các anh chị lại có mặt ở đây. One of the reasons is the person who invited you here, okay, he or she has been bothering you so much that this is the only way you want to get rid of that person. Có thể một trong những lý do đó là cái người bạn đã mời các anh chị đến đây ngày hôm nay đó cứ làm phiền các anh chị, gọi các anh chị suốt thôi, cho nên hôm nay đành phải đến đây thì sau đấy người ta mới không gọi điện cho mình nữa. Another reason is you came because you're curious about what we do. Why would anybody spend the next 2 hours on a Monday night sitting here? Và có thể cái lý do thứ hai đó là các anh chị tò mò không biết là chúng tôi làm gì. Bởi vì nếu không thì tại sao chúng ta lại dành đâu đó thêm khoảng 2 tiếng đồng hồ nữa ngồi ở đây vào một buổi tối thứ hai ạ? And finally, maybe the third reason is because there's something you are deciding that you may want to take a change in your life. Và cái lý do thứ ba tiếp theo có thể là cuối cùng các anh chị cũng quyết định là muốn đưa ra một cái thay đổi nào đó ở trong cuộc sống của mình. For whatever reason, it really doesn't matter. But what does matter to me personally is that you took the time to come here, and hopefully, for the next 2 hours, you're going to listen to people getting up on stage and talking to you, and you will not fall asleep. Nhưng mà cho dù cái lý do đó là gì chăng nữa thì điều quan trọng nhất là các anh chị vẫn đã dành thời gian đến đây và hy vọng trong 2 tiếng đồng hồ tiếp theo đây sẽ có những người lên sân khấu nói chuyện với các anh chị, và quan trọng nhất là chúng ta không ngủ được. That's one thing. If I notice any one of you at the back falling asleep, okay, I'm going to ask the people to turn on the air conditioner and lower the temperature. Cho nên nếu mà tôi phát hiện thấy các anh chị em nào ngủ gật ở đằng sau thì chúng tôi sẽ hạ máy lạnh xuống hết mức có thể. Then you definitely won't fall asleep. Thế thì chắc chắn là chúng ta không ai ngủ gật, đúng không ạ? But more importantly, today I'm here in Vietnam. This is my second visit to Vietnam. So thank you for inviting me back again. Vâng, ngày hôm nay thì tôi có mặt ở đây ở Việt Nam. Lần thứ hai tôi có mặt ở thị trường Việt Nam và xin được cảm ơn NUSKIN Việt Nam đã mời tôi quay lại đây. I think we have been in Vietnam for about 5 years. 4 years. You celebrated 4 years since we last opened NUSKIN in this country. Vâng, và NUSKIN đã có mặt ở Việt Nam được 4 năm kể từ ngày đầu tiên chúng tôi chính thức thành lập. So we're fairly new, and now the industry has grown a bit in Vietnam, but I believe that NUSKIN still remains to be the most attractive opportunity that if you wish to consider, this is a very appealing opportunity, as you heard from Johnny. Và vậy thì mặc dù cái ngành công nghiệp ở Việt Nam đã rất là phát triển và NUSKIN thì còn khá là non trẻ ở đây, nhưng mà tôi tin rằng NUSKIN vẫn là một trong những cơ hội hấp dẫn nhất ở tại thị trường địa phương nếu như quý vị đang xem xét và cân nhắc lựa chọn một cơ hội mới. Now this morning I spent about 2.5 hours to 3 hours talking to fellow scientists and to a government official here in Vietnam as well, talking about our science in great detail. Sáng nay thì tôi đã dành ra đâu đó khoảng 2 tiếng rưỡi hoặc là 3 tiếng đồng hồ nói chuyện với những đồng nghiệp nhà khoa học gia ở Việt Nam, cũng như là trao đổi với những đại diện của chính phủ Việt Nam ở đây về những cái thông tin công nghệ khoa học của chúng tôi rất chi tiết. We share a lot in terms of what we did with our research studies, how we develop our products, and what our science is all about. Và chúng tôi chia sẻ rất là nhiều về khoa học của chúng tôi là gì, những cái nghiên cứu chúng tôi đã thực hiện là gì, và chúng tôi mong muốn ứng dụng những nghiên cứu này vào thị trường ra sao. Now, remember, that was almost a scientific meeting, and I'm sitting and talking to people who have a good knowledge of science. Và chúng ta nên nhớ rằng đấy là một cái buổi hội thảo khoa học, và lúc đó thì tôi ngồi và có dịp trao đổi với những anh chị em mà có kiến thức về khoa học rất là sâu rộng. So there's nothing I can say that they will not check or they would not question. Cho nên là nếu tôi nói điều gì ra mà nghe có vẻ không đúng lắm thì chắc chắn là họ sẽ kiểm tra lại, hoặc chắc chắn là họ sẽ chất vấn tôi. So whatever I tell them, I have to prove to them. Vì thế cho nên là tôi đảm bảo là tôi nói gì với họ chăng nữa thì tôi cũng đều có bằng chứng để chứng minh những lập luận mà tôi nói ra. Many of you sitting tonight, though, in this audience, it is unlikely I will find many scientists.
Nhưng mà những anh chị em khán giả trong khán phòng tối nay thì tôi nghĩ rằng chắc khả năng rất là thấp là đâu đó ở đây chúng ta có một nhà khoa học. So if I talk science and all the time to use a lot of technical and scientific terms, I think all of you will fall asleep. Cho nên nếu như mà tôi nói về khoa học và sử dụng tất cả những cái từ kỹ thuật như sáng nay tôi dùng thì tôi nghĩ chắc chắn là tất cả các anh chị ở đây đều sẽ ngủ gật. But one thing that's important in science that you should remember, whether you're a scientist or not, and that is science is not just about talking. Nhưng một điều rất quan trọng về khoa học chúng ta nên nhớ, cho dù chúng ta có phải là khoa học gia hay không, đó là khoa học không phải là chỉ về lời nói. The innovation that we do is not about dreaming that you can do it, it's actually doing it. Những cái sáng tạo khoa học mà chúng tôi nói về ở đây thì không phải là vì chúng ta mơ tưởng và vì chúng ta làm được nó, mà chúng ta phải thực sự thực hiện được nó ở trên thực tế. So in other words, when we talk we are a science-based company, that we have a lot of science in NUSKIN, what we are really talking about is that we are doing what we say we do, and we are not just saying for the sake of saying. Vì thế khi chúng tôi nói rằng công ty NUSKIN là một công ty có nền tảng khoa học và chúng tôi nghiên cứu rất nhiều khoa học, thì đó là chúng tôi đang làm những gì chúng tôi nói, chứ không đơn thuần nói bằng ngôn từ. For the new people, and there are quite a few tonight sitting here listening, right? You heard a lot about vision. You're going to hear a lot about dreaming, and you're going to hear about aspiring something. And you leave this room, and you say, "There's a great vision. I agree we should have. I should change my life and so on." The key thing is, it's not to use the word in English, say should. Just go do it. Và đối với những người bạn mới trong căn phòng của chúng ta ngày hôm nay thì có thể các anh chị sẽ nghe rất nhiều về những từ ngữ như là tầm nhìn, như là mơ ước, và có thể là nghe xong các anh chị cảm thấy rất là nhiều cảm hứng, và bước ra khán phòng này chúng ta sẽ nói là đó là một tầm nhìn rất là tuyệt vời, tôi nên thay đổi cuộc đời của tôi. Nhưng cái điều quan trọng và mấu chốt ở đây không phải là nên, mà chúng ta hãy ra ngoài kia và thực sự làm nó. So what I'm going to tell you tonight is not that I say that I wish I could do the science. I wish I should do that. What I'm sharing with you that we actually have done it. What we say we want to do. Và vậy thì những cái gì chúng tôi sẽ chia sẻ với các bạn trong tối nay thì không phải chúng tôi nói rằng giá khi mà chúng tôi làm được việc đó, hoặc tôi ước rằng chúng tôi đã làm việc đó, mà ở đây chúng tôi sẽ chia sẻ với các bạn những điều chúng tôi đã thực sự làm được trong những năm qua. Many companies, whether it's in Vietnam, in the United States, in Europe, and so on, you know, the buzzword, the fashionable word to use nowadays is innovation. Và rất là nhiều công ty ở trên thế giới này, cho dù là ở châu Á, Việt Nam mình, hay là ở Mỹ, hay là ở châu Âu, thì cái từ khóa rất là hot mà ai cũng thích được dùng, đó là cái từ sáng tạo. Right. When you think about all the successful businesses today, they are all innovative companies. For example, Facebook is still a very innovative company because they literally created this concept called social media. Và tất cả những cái công ty hoặc là tập đoàn thành công nhất trên thế giới hiện nay, nếu chúng ta nghĩ về điều đó, các anh chị sẽ thấy rằng họ đều là những công ty rất sáng tạo. Ví dụ như Facebook đã và đang vẫn là một trong những công ty sáng tạo nhất thế giới, vì họ đã sáng tạo ra cái khái niệm mới gọi là mạng xã hội. Uber, I think you've heard of Uber. You probably have it in Vietnam. Uber is an innovative company because what it did was to change the whole business of getting people or people wanting to hire a car to go from one place to another. Và Uber ở Việt Nam chúng ta cũng có, đúng không ạ? Là một công ty cũng vô cùng sáng tạo, tại vì họ thay đổi hoàn toàn cách mà chúng ta muốn bước ra ngoài và thuê mướn gọi một chiếc xe để đi từ điểm A đến điểm B. We in NUSKIN, we are innovating in a space that is so large that is called the anti-aging industry. Và ở tại NUSKIN thì chúng tôi là một công ty sáng tạo trong một cái lĩnh vực khoa học vô cùng rộng lớn mà chúng ta gọi chung một cái tên, đó là ngành công nghiệp chống lão hóa. As many of you sit here and think about anti-aging, I think our slogan that we have shown, and some of you have seen it, discover the best you, is really about making products or innovating on products that help to help you to discover the best you.
Và khi các bạn ngồi đây và nghĩ về cái khái niệm chống lão hóa thì có thể một vài các anh chị đã nhìn thấy cái slogan của công ty chúng tôi, đó là khám phá phiên bản tốt đẹp nhất của bạn. Thì ở NUSKIN chúng tôi tạo ra những sản phẩm để bạn có thể khám phá được cái phiên bản tốt đẹp nhất của mình. Product innovation in NUSKIN, we use 4 different elements to innovate. Tại NUSKIN chúng tôi dùng 4 yếu tố để có thể liên tục sáng tạo sản phẩm khoa học của mình. We have 75 scientists in our R&D research team. Và chúng tôi có 75 nhà khoa học gia toàn thời gian ở trong đội ngũ nghiên cứu và phát triển sản phẩm. And Johnny has already shown you some of the professors around the world that are advising us and consulting with us in terms of how to use the latest science for product development. Và anh Johnny hồi nãy cũng chia sẻ một cái slide các anh chị nhìn thấy là ngoài 75 nhà khoa học gia đó ra thì chúng tôi còn rất nhiều khoa học gia khác ở khắp nơi trên toàn thế giới liên tục cố vấn chúng tôi là ứng dụng những cái phát triển mới nhất trong khoa học thế giới như thế nào vào việc sáng tạo ra sản phẩm mới. So now the 75 scientists, we cannot just hire 75 scientists and then tell them, go work anywhere you want. We have to give them the latest scientific equipment put into the latest, most innovative labs. And that is our global R&D centers. Và 75 nhà khoa học gia này chúng tôi không thể nào thuê họ về, ký hợp đồng làm việc với họ rồi bảo là thôi bây giờ các anh đi ra ngoài ngồi đâu làm việc cũng được. Không được, đúng không ạ? Chúng tôi phải trao cho họ những cái thiết bị nghiên cứu khoa học hiện đại nhất và đặt ở trong cái phòng nghiên cứu khoa học đẳng cấp nhất của thế giới. Và đó chính là cái trung tâm nghiên cứu và phát triển sản phẩm toàn cầu của chúng tôi. And then the fourth element that we use is to bring in or to develop innovative technologies, such as one of the machines that you saw in the video. Và một trong những cái bước cuối cùng của cái yếu tố thứ tư của chúng tôi đó là làm sao kết hợp và ứng dụng tất cả những khoa học này lại và phát triển ra những sản phẩm đột phá, ví dụ như là những cái sản phẩm và những cái thiết bị mà các anh chị đã nhìn thấy trong video trước đây. That was the first machine. When that lady used it, you don't realize this, but that was the first machine ever developed to be able to dispense a skincare product or a skincare cream onto your hands without you opening a jar. Và có thể khi xem TV thì chúng ta không để ý lắm đúng không ạ? Nhưng mà cái thiết bị mà chị Đỗ Thu Hằng dùng ở trong cái video đó là chiếc máy đầu tiên trên thế giới này được thiết kế để có thể chiết xuất kem dưỡng da ra tay của quý vị. Trong khi chúng ta không cần phải mở nắp một cái lọ nào và không cần phải đưa tay mình vào cái lọ nào. And we have other technologies that we use to make sure that we continue to innovate and bring you the latest and the best technologies. Và chúng tôi còn rất nhiều công nghệ khác mà chúng tôi sử dụng để đảm bảo là chúng tôi liên tục sáng tạo và liên tục đem đến thị trường và đem đến cho các bạn ở đây những sản phẩm hiện đại và mới mẻ nhất. So when you look at these 4 elements, right, the common theme among all the 4 elements is that we do what we say. Vậy thì khi các anh chị nhìn vào 4 cái yếu tố này đúng không ạ? Cái mối dây liên kết cả 4 yếu tố này lại với nhau, đó là chúng tôi làm những gì mà chúng tôi nói. I mean, you just can't think, I must have, or I should have 75 scientists, and then magic, I have 75 scientists in the company. Bởi vì chúng ta không phải là nghĩ là mình nên có 75 khoa học gia và thế là tự nhiên như là một phép màu 75 nhà khoa học gia xuất hiện ra. I can't go out and say, Professor, please come and join us and become our advisor if they don't believe we are actually doing science. Và chúng tôi không thể nào bước ra ngoài kia mời những khoa học gia về đây chỉ đơn thuần nói rằng giáo sư về đây làm việc với chúng tôi đi. Nếu những người khoa học gia đó không thật sự tin rằng chúng tôi đang nghiên cứu khoa học tại NUSKIN. So this is the proof. Even for the new people, for example, after tonight, you leave here, you get through those doors, and you say, I'm not interested. Okay, I don't want to do this. I don't want to join NUSKIN. At least you're leaving with some information. If ever in the future you want to reconsider, maybe just another company, you now know what are the questions you need to ask that company before you join. Và vậy thì điều quan trọng nhất là nếu sau buổi tối ngày hôm nay những người bạn mới của chúng ta rời khỏi khán phòng này, bước qua khỏi những cánh cửa kia và mình nghĩ trong đầu là nghe cũng hay nhưng mà tôi cũng không quan tâm lắm, tôi không muốn làm NUSKIN, thì ít ra là trong tương lai nếu có bất kỳ một cái khoảnh khắc nào đó các anh chị muốn cân nhắc tham gia một công ty khác thì ít ra các anh chị biết đâu là những câu hỏi mà chúng ta phải đặt ra về công ty đó trước khi chúng ta tham gia với họ.
When you look at our 75 scientists and you say, well, okay, they all look the same. They all wear a white lab coat. So these scientists are all the same. Vâng, khi mà các chị nhìn thấy cái hình 75 nhà khoa học gia của chúng tôi, các chị có thể nghĩ là 75 anh chắc là giống nhau, anh chị nào cũng mặc một cái áo trắng trong phòng thí nghiệm, chắc là họ giống nhau cả thôi. In fact, they're not. So here is another piece of the evidence. Our scientists are all trained in different fields of research. In other words, they are all different experts. Only by using these kinds of different scientists can you actually innovate in product development. Và đây là một cái thực tế khác để chứng minh những cái nền tảng khoa học của chúng tôi. Đó là 75 nhà khoa học gia này về thực tế là không giống nhau. Họ được huấn luyện và họ được đào tạo ở trong rất nhiều lĩnh vực khác nhau. Và chỉ khi chúng ta hợp tác với các nhà khoa học gia ở trong tất cả các lĩnh vực khác nhau thì chúng ta mới có thể sáng tạo và phát triển ra sản phẩm mới. So if there is another company say, well, you know, we are sort of like NUSKIN. We are also use science in our product development. And the next question is, how many scientists you have? Well, we have one. Vậy thì nếu như là một công ty nào đó khác trong tương lai nói với các bạn là các bạn biết không, tôi cũng dùng NUSKIN, chúng tôi cũng dùng khoa học để phát triển sản phẩm. Thế thì các bạn phải hỏi họ là các bạn có bao nhiêu khoa học gia, và có khi họ sẽ nói với các bạn là chúng tôi có một. It's sort of like, seriously? I mean, you think you're like NUSKIN with one scientist? Thì khi đấy câu hỏi là gì ạ? Thật sao? Chỉ có một khoa học gia thì làm sao mà giống NUSKIN được? You all love football, right? Ở đây các anh chị đều thích bóng đá đúng không ạ? Yeah. Okay. So you all let me just. So the question is, or the thing, what I'm trying to tell you is, science is the same way. Product development is a team endeavor. Và đây cái điều mấu chốt tôi muốn chia sẻ với các anh chị là khoa học nó cũng như thế, và chúng ta muốn phát triển ra sản phẩm khoa học thì cũng cần có nỗ lực của một đội nhóm. There's a reason why we need all these 75 scientists. It's because we need this whole team to innovate. Và đó là lý do vì sao chúng tôi cần cả 75 nhà khoa học gia này, vì chúng tôi cần cả một đội nhóm làm việc cùng nhau thì mới có thể sáng tạo. And we need this whole team of different experts, not just the same experts, but all different experts to play as a team. Và chúng tôi cần 75 nhà khoa học gia này đều là chuyên gia trong nhiều lĩnh vực khác nhau, không phải là 75 khoa học gia trong cùng một lĩnh vực nghiên cứu, mà 75 lĩnh vực hoặc là rất là nhiều lĩnh vực nghiên cứu khác nhau, thì như thế họ có thể chơi như là một đội được. That's the proof I'm sharing with you today. When we talk science, we actually can do it because we have so many scientists. Và đó là cái bằng chứng đầu tiên tôi muốn chia sẻ với các bạn trong số này. Khi chúng tôi nói về khoa học thì chúng tôi có thể thực sự tạo ra được khoa học bởi vì chúng tôi có một đội ngũ 75 nhà khoa học gia toàn thời gian. And those scientists work in one of the buildings. There's one of our R&D center in Provo, our corporate headquarters. That's $100 million building. Và các nhà khoa học gia của chúng tôi thì làm việc ở trong tòa nhà ở trên hình này. Đây chính là trung tâm nghiên cứu và phát triển toàn cầu của chúng tôi ở tại thành phố Provo, tiểu bang Kansas của Mỹ. Và đây là một tòa nhà trị giá $100 triệu khi được xây dựng. When NUSKIN came to me 3 years ago, or maybe close to 4 years, and said, Joe, well, how do you think we should do science in NUSKIN? Khoảng 4 năm trước thì NUSKIN đến gặp tôi và nói rằng, anh Joe, anh nghĩ là ở NUSKIN thì chúng tôi nên làm khoa học như thế nào đây? I said, build an innovation center. Tôi nói với họ, các anh hãy xây một trung tâm sáng tạo. And the company says, how much do you think this innovation center will cost? Và lúc đó công ty hỏi là, thế anh nghĩ là cái trung tâm sáng tạo này sẽ tốn bao nhiêu tiền để xây? And the company said, and I said, probably $100 million. Và lúc đó tôi nói là chắc đâu đó khoảng $100 triệu. And the company said, okay, let's go do it. Và công ty nói là được rồi, chúng ta đi xây trung tâm sáng tạo ở đây. And Johnny sort of hinted at this just now during his presentation. I have a great translator, thank you. That's why I can keep on referring to Johnny, because I couldn't understand Vietnamese. So, but Johnny sort of hinted at this, same thing. The company had enough money to pay for that $100 million building in cash.
Và cái điều này rất là quan trọng và anh Johnny cũng có nhắc đến đúng không ạ? Có nghĩa là công ty NUSKIN của chúng ta có đủ tài chính đến mức mà họ có thể bỏ ra 100 triệu đô la Mỹ tiền mặt để tự xây cái tòa nhà của mình. No loans, no bank loans. Không vay tiền từ bất kỳ một ngân hàng nào. We didn't ask money from Credit Suisse. Không có tới ngân hàng cũ của anh Johnny là Credit Suisse để xin vay tiền. So, once again, right, this is proof that when you join NUSKIN and you are thinking, do you think I'll get paid? You should not have that thought. Ever since NUSKIN was founded, back about 1984, okay, that NUSKIN was, since that time, they have never, ever paid any of our distributors in any part of the world. Kể từ khi mà NUSKIN được thành lập từ năm 1984, nếu như mà các anh chị là người mới ở đây đồng hành cùng với lại NUSKIN và tham gia cùng NUSKIN, và nếu có lúc nào đó chúng ta tự hỏi là không biết là công ty có trả tiền cho mình thật không, thì mình không nên có cái suy nghĩ đấy ạ. Bởi vì từ năm 1984 cho đến giờ thì công ty của chúng ta chưa bao giờ trả tiền chậm trễ trong bất kỳ một nhà phân phối nào ở bất kỳ một đất nước nào. That's our commitment to all of you. When Johnny showed you that NUSKIN is a New York stock exchange public company, what he didn't mention to you, we can never run away. Thì đó là một cái bằng chứng nữa để chứng minh những cái nền tảng của công ty NUSKIN ạ. Bởi vì khi ở đây anh Johnny nói rằng công ty NUSKIN là một công ty đại chúng trên sàn chứng khoán New York, thì anh ấy quên không nói là một cái thực tế các anh chị là đã có cổ phiếu trên sàn chứng khoán New York rồi thì không bao giờ có thể bỏ cổ chạy lấy người được. If we don't pay you, even here in Vietnam, when you do all your work and you have sort of dedicated your effort, your blood, your sweat, your tears to build your organization to become successful, we cannot run away. If we do, we go to jail in US. Bởi vì sao ạ? Nếu như mà các anh chị đã cống hiến thời gian vào đây, có thể là đã đánh đổi rất là nhiều mồ hôi xương máu để xây dựng một hệ thống kinh doanh toàn cầu với NUSKIN ngay tại Việt Nam của mình, thì nếu công ty NUSKIN mà trốn không trả tiền được các anh chị, thì ở Mỹ những người đứng đầu hoặc là những người quản lý công ty NUSKIN sẽ vào tù. You know why we do the science? You know why we build this $100 million building? It's really a building that when NUSKIN says let's do it and build it, it's not because we want to build it. We want to build it because of you. Các anh chị biết là tại sao chúng tôi lại xây tòa nhà này không ạ? Khi công ty nói rằng xây tòa nhà đi và đi xây tòa nhà này thật, thì chúng tôi xây tòa nhà này không phải vì chúng tôi muốn xây nó, mà chúng tôi xây tòa nhà này vì chúng tôi muốn xây tòa nhà đó cho các anh chị. Because if you are going to spend, right, if we expect all of you to become leaders, and you're going to be 4-star, 5-star, whatever, platinum and so on, you're going to work very hard. The company on the other side, the least we can do is to give you the best products and to give you the safest products and to give you the highest quality products so that you don't have to worry about the products, but just focus on the business. Bởi vì nếu như mà chúng tôi kỳ vọng tất cả các anh chị em ở đây đều trở thành những nhà phân phối lãnh đạo của NUSKIN và các anh chị làm việc rất vất vả và chăm chỉ vì cái cam kết đó, thì cái điều ít nhất, cái điều nhỏ nhất mà công ty có thể làm cho các anh chị đó là đem đến cho các anh chị những sản phẩm tốt nhất, an toàn nhất, chất lượng cao nhất để các anh chị không bao giờ phải lo về sản phẩm mà chỉ tập trung vào làm kinh doanh thôi. So that is why we do all the scientific research. Và đó là lý do vì sao chúng tôi thực hiện tất cả những công trình nghiên cứu khoa học này. I just show you some of these people. Johnny actually showed you everybody that we have. In fact, he doesn't cover all of them. But it's important. These are world-class scientists, and the reason why we use them as our scientific advisors is to make sure that we don't think that we are the best. Và tôi muốn chia sẻ với quý vị ở đây một vài những gương mặt khoa học gia là cố vấn của chúng tôi. Và nãy anh Johnny cũng đã chia sẻ cái slide này và rất là nhiều khoa học gia khác, đúng không ạ? Đây là những nhà khoa học gia đẳng cấp thế giới, khắp nơi trên toàn thế giới này, và chúng tôi nhờ họ cố vấn cho mình để đảm bảo là chúng tôi không bao giờ tự nghĩ rằng chúng tôi là giỏi nhất. And these professors, when they come and visit with us, just like we had this meeting this morning, they will come and visit with us, and they will let us know whether we are doing the right thing or whether
we're doing the wrong thing. Và những giáo sư khoa học này khi mà hàng năm họ đến gặp chúng tôi và tổ chức những hội nghị khoa học như là hội nghị khoa học chúng tôi tổ chức sáng nay, thì họ sẽ cho chúng tôi biết được là cái hướng nghiên cứu của chúng tôi hiện nay là đang đi đúng hướng hay là đang đi sai hướng. So when we do a project, we know that after talking to these professors, we know that at least there's a good chance that the science is very good. Cho nên là khi chúng tôi thực hiện bất kỳ một dự án nghiên cứu khoa học nào thì chúng tôi cũng đều tham vấn với họ và chúng tôi biết rất rõ rằng chúng tôi đang đi đúng hướng. When we finish our science, we don't just keep it. We share it. We go to scientific conferences. We write up our papers and publish it in journals. That's another way of checking whether our science is good. Và khi chúng tôi hoàn thành những cái dự án nghiên cứu khoa học thì chúng tôi không giữ nó làm của riêng mình, mà chúng tôi đi tham dự rất nhiều hội nghị khoa học ở trên toàn cầu. Chúng tôi công bố rất là nhiều những cái bài nghiên cứu và chúng tôi cũng đăng bài lên tạp chí khoa học. Đấy là một cách khác để chúng tôi đảm bảo rằng những gì chúng tôi đã nghiên cứu là đúng hướng với thế giới. We are not afraid that our competitors learn about our science because by the time we publish, most of that knowledge is already protected by patents. Và chúng tôi không hề lo sợ là khi công bố những cái thông tin này ra công chúng như thế thì đối thủ của chúng tôi sẽ bắt chước hoặc là lấy cắp thông tin này, bởi vì vào cái thời điểm mà chúng tôi công bố ra ngoài thì phần lớn khoa học của chúng tôi đã được bảo vệ bởi các bằng sáng chế. And Johnny has showed some of the awards we won. In fact, over the last 4 years, we have won even more awards than what Johnny has showed you. Và hồi nãy anh Johnny có chia sẻ một vài cái giải thưởng khoa học chúng tôi đạt được, nhưng mà thực tế là trong 4 năm vừa qua chúng tôi còn được tặng nhiều giải thưởng khoa học hơn thế nữa. So here we come to this thing called age lock, and you saw the video, and you've seen some of the products in the other video, and let me try and sort of explain why we created this new science that we call age lock. Và vì vậy thì tất cả những cái nền tảng nãy giờ tôi chia sẻ với các bạn đã dẫn chúng ta đến đây, đó là AgeLock. Và các bạn đã nhìn thấy một vài những cái công nghệ và sản phẩm đã ứng dụng từ AgeLock trong video trước đấy. Tôi sẽ cố gắng làm hết sức có thể để giải thích với các bạn một phần tại sao chúng tôi lại sáng tạo ra khoa học AgeLock này. So, 12 months from now, all of you, including me, okay, we are going to be 1 year older. Ngày này 12 tháng nữa thì tất cả chúng ta ở đây, bao gồm cả tôi nữa, tất cả chúng ta đều lớn hơn 1 tuổi. But 12 months from now, your body does not need to be 1 year older. Nhưng mà ngày này 12 tháng tới nữa thì cơ thể của các bạn không nhất thiết là phải già đi 1 tuổi. Now, you need your brain to think about what I just said in those two thoughts. Và như thế thì chúng ta cần tách biệt cái khái niệm, cái suy nghĩ này trong bộ não chúng ta thành 2 phần. Because they sound quite similar. Bởi vì thoạt nghe thì chúng có vẻ giống nhau. Some of you may actually, if you haven't fallen asleep by now, okay, some of you might think, what is Joe talking about? He's saying the same thing, except using different words. Và có thể một vài các bạn, nếu như các bạn chưa ngủ gật, đang nghĩ là biết là anh Joe đang nói gì, hình như là anh đang lặp lại cùng một cái khái niệm nhưng mà chỉ đơn thuần là đổi từ ngữ đi thôi. Not really, because the first one, when I say 12 months from now, you are 1 year older, you, your mother, your father, your friends, your whoever will come and say happy birthday to you. Nhưng mà không hẳn là như thế ạ. Bởi vì khi tôi nói rằng ngày này 12 tháng tới nữa các bạn sẽ lớn lên 1 tuổi, thì có nghĩa là bạn, ba của bạn, mẹ của bạn, những người thân xung quanh các bạn sẽ đến gặp bạn và nói chúc mừng sinh nhật. There's no in the world that can actually change that. Sẽ không có sản phẩm nào trên thế giới có thể thay đổi được thực tế đó. Age-lock products cannot change that. Sản phẩm AgeLock cũng không thay đổi được thực tế đó. The second one, 12 months from now, your body, not you, your body does not have to be 1 year older. Nhưng mà cái điểm thứ hai các bạn, đó là 12 tháng nữa, ngày này 12 tháng nữa thì cơ thể của bạn chứ không phải là bạn, cơ thể của bạn không nhất thiết phải già đi 1 tuổi nữa. What that means is that health is something that you can change. Điều đó có nghĩa là gì ạ? Điều đó có nghĩa là sức khỏe là một thứ mà bạn có thể thay đổi được. Your body, if you give it enough of an opportunity,
you give it half a chance, the body can actually stay young. Cơ thể của các bạn, nếu các bạn cho cơ thể của các bạn một cơ hội đủ tốt, thì cơ thể của các bạn có thể lưu giữ được sự trẻ trung theo thời gian. Each and every one of you, I suspect when you're walking down the street or somewhere, when you look at a person, you probably think, my goodness, why does he look so young? Tôi đoán chừng là các chị ở đây đều đã từng có một cái lúc nào đó, tôi đoán chừng là chúng ta đi ngoài đường và chúng ta nhìn vào một người và chúng ta tự hỏi rằng, ôi trời ơi, sao cái người này trông lại trẻ như thế? You know, I wonder how he does it or she does it. Và các chị sẽ tự hỏi là không biết làm sao người ta lại trẻ được như thế. Age law is here to help you understand why that is happening. Và khoa học age law ở đây là để giúp các anh chị hiểu hơn tại sao chuyện đó lại xảy ra. When you look at our competitors, all right, whether it's company H, when I look out my window this morning from the hotel, whether it's company A, it doesn't matter. They are all trying to develop some anti-aging products that are covering up the signs of aging. Nếu như mà các anh chị nhìn vào những công ty đối thủ trên thị trường của chúng ta, cho dù đó là công ty có tên bắt đầu bằng chữ H, hoặc là sáng nay ở trên khách sạn của tôi nhìn ra cửa sổ và tôi thấy cái bảng quảng cáo công ty bắt đầu bằng chữ A, thì thật ra là tất cả những công ty đó đều chỉ đang phát triển lên những cái phương pháp chống lão hóa mà nó chỉ che giấu được những cái dấu hiệu của lão hóa mà thôi. 20 years ago, probably NUSKIN was doing the same thing. 20 năm trước đây thì có thể là NUSKIN cũng có cái cách tiếp cận giống như họ. But now, with age law, what we're doing is no more covering up the signs of symptoms. We're not interested in that. Been there, done that. What we're interested is to identify the genetic sources of aging. Nhưng mà với NUSKIN ngày nay, với khoa học age law thì chúng tôi không còn cách tiếp cận đó nữa. Chúng tôi không quan tâm và cũng không muốn làm cái việc là đơn thuần che đậy dấu hiệu của lão hóa nữa. Mà bây giờ chúng tôi làm một việc đó là xác định cũng như là giải quyết cái nguồn gốc ở góc độ gen của quá trình lão hóa. And by successfully doing that, identifying those age-related genes, then we can actually attack the sources of aging and develop a much better product. Và khi chúng tôi làm cái quá trình nghiên cứu này thành công, có nghĩa là xác định được đâu là những gen mà liên quan đến hoặc là ảnh hưởng đến quá trình lão hóa của cơ thể, thì chúng tôi có thể bắt đầu tấn công vào cái nguồn gốc rễ của quá trình lão hóa. This is the innovation we are talking about. Okay? This is the innovation that is equivalent to what Facebook is doing to social media and what Uber is doing to car hiring. Và đây chính là cái sáng tạo khoa học mà chúng tôi đã nói đến. Đây là cái sáng tạo khoa học tương đương với cái sáng tạo mà Facebook đã tạo ra ở trong ngành mạng xã hội, cũng như là Uber đã tạo ra ở trong ngành xe cho thuê mướn. Our anti-aging product based on age law approach, for all intents and purposes, they are what we would say in English, disrupting the anti-aging business. Và cái khoa học age law của chúng tôi, để nói một cách đơn giản hơn, thì đang phá vỡ toàn bộ những tiền lệ và đang đột phá toàn bộ những tiền lệ trước đây của ngành chống lão hóa trên toàn thế giới. So, let me tell you a personal story. If you still somewhat, perhaps, don't quite get what I'm saying about 12 months from now, you are older, but 12 months from now, your body doesn't have to be old. Okay, go ahead. Thì tôi sẽ chia sẻ với các bạn một cái câu chuyện cá nhân trong trường hợp là các bạn nghe câu chuyện là 12 tháng tới đây chúng ta lớn thêm 1 tuổi, nhưng mà cơ thể chúng ta không nhất thiết già đi 1 tuổi và vẫn chưa hiểu rõ lắm, thì tôi sẽ chia sẻ một câu chuyện khác với các bạn. Here's my father. Đây là cha của tôi. The left picture is when he was really healthy. Tấm hình bên trái là khi ông còn rất khỏe mạnh. The right picture was the picture that I took of him roughly about 7 years ago. Và tấm hình bên phải là tấm hình mà tôi chụp ông cách đây đâu đó khoảng 7 năm. When you look at him, when you look at my father, I think you would agree with me. He's not very healthy. Và các anh chị nhìn vào tấm hình bên phải thì chắc các anh chị cũng đồng ý với tôi là trông ông không khỏe mạnh lắm, lúc đấy ông đang ốm rất là nặng. When you look at that photograph, right, you are seeing that even a simple thing like shaving, somebody has to do it for him.
Và các anh chị nhìn tấm hình thì các anh chị thấy là ngay cả một cái việc rất nhỏ nhoi thôi, đó là tự cạo râu cho mình thì ông cũng không làm được, và ai đó phải cạo râu giúp cho ông. Every man in this audience would tell you, if you can't even shave yourself, that is the most fundamental thing that a man is expected to do by himself. Và tất cả những người đàn ông trong khán phòng này sẽ chia sẻ với các bạn rằng cái điều nhỏ nhoi nhất, căn bản nhất mà tất cả những người đàn ông đều muốn tự làm được, đó là phải tự cạo râu được cho bản thân mình. When you are physically unable to do it, you lose a lot of self-respect. Và khi sức khỏe và thể chất của bạn ngăn cản bạn, không cho bạn làm cái việc căn bản đó, thì bạn sẽ mất đi rất là nhiều phần cái sự tự tôn ở trong bản thân. And that's the least of my dad's problems, health problems. He had far more serious things that he could not do by himself. Nhưng thật ra cái vấn đề không tự cạo râu được lại là cái vấn đề nhỏ nhất của bố tôi, bởi vì là bố tôi lúc đó còn rất là nhiều thứ quan trọng khác nữa mà ông không thể tự làm để tự chăm sóc bản thân mình được. He was in that state for 5 years. Và bố tôi ở trong cái tình trạng đó suốt 5 năm trời. And those 5 years, every year when I look at him, right, his quality of life was not good. Và 5 năm đó mỗi lần tôi quay về thăm ông thì tôi đều cảm thấy rằng cái chất lượng cuộc sống của ông đều đang rất là tệ hại. In fact, his quality of life was so bad that I felt it is much better for him to die. Và thậm chí là cái chất lượng cuộc sống của ông tệ hại đến mức tôi cảm thấy rằng nếu như mà ông qua đời thì có khi còn tốt đẹp hơn cho ông. So when he finally died about 5 years ago, okay, or thereabouts, that I actually felt happy because he did not have to suffer anymore. Cho nên là 5 năm trước khi mà cuối cùng ông cũng mất đi thì cái khoảnh khắc đó tôi thật sự là cảm thấy rất là nhẹ nhõm, bởi vì khi đấy thì ông không phải chịu đựng những cái đau đớn nữa. This is what I mean when I say your body does not need to get old. Và đây là cái hình ảnh tôi muốn dùng để giải thích với các anh chị cái ý tưởng là cơ thể chúng ta không nhất thiết phải già đi. It's not about living how long, it's about living well for how long. Vấn đề không phải là chúng ta sống bao lâu ạ, mà vấn đề là chúng ta sống khỏe mạnh trong bao lâu. Here's my mother. Còn đây là mẹ của tôi. The top picture, same age as my father. Tấm hình ở phía trên cùng chụp vào cái năm mà bà bằng tuổi bố tôi bên kia. I think my mother is rather pretty, right? Mẹ tôi xinh đúng không? Vâng, cảm ơn các bạn. And the bottom picture is where she looks like now. Và cái hình ở phía dưới cùng là hình của bà ấy ngay bây giờ. She's about 87. Năm nay thì bà ấy khoảng 87 tuổi. She looks older, but I think you would also agree with me that she looks healthy. Đương nhiên là tấm hình dưới trông bà già hơn lúc trước rất nhiều đúng không ạ? Nhưng tôi nghĩ rằng các bạn cũng vẫn đồng ý với tôi là ít ra thì trông bà rất khỏe mạnh. Yes. That was the age my father died. Và đây là tuổi của bà 87, là cũng là cái tuổi lúc đó mà bố tôi mất. So the question is, why two people, why one of my parents looked the way he was and died with very bad quality of life, and why my mother at the same age is still enjoying life? Và vậy thì câu hỏi chúng ta đặt ra là tại sao hai người lại có cái quá trình một kết quả khác nhau như thế? Tại sao bố tôi lại phải trải qua một khoảng thời gian đau đớn như thế và sau đó mất đi, trong khi mẹ tôi ở cùng tuổi đó thì bây giờ vẫn khỏe mạnh và vẫn đang được tận hưởng cuộc sống? So now perhaps I hope you are beginning to understand a little bit more what I'm trying to say with HR and why our products what our products are trying to do is to make all of you perhaps live like my mother. Và hy vọng là đến đây thì các bạn hiểu thêm được một chút những gì tôi nói về khoa học A-Shop và cái sứ mệnh của chúng tôi khi phát triển ra cái dòng sản phẩm A-Shop này. Đó là chúng tôi mong muốn được giúp đỡ các bạn sống một cuộc sống mà chất lượng cao cho đến lúc tuổi già giống như mẹ của tôi bây giờ. This morning I say to us, I'll tell you one thing. There's a disadvantage for making my mother so healthy.
Tôi muốn chia sẻ một điều đó là khi mà giúp cho mẹ tôi khỏe mạnh như thế này thì nó lại gây ra một bất lợi cho tôi. Especially with the brain. Nhất là khi mẹ tôi vẫn còn rất minh mẫn. Because my mother still thinks that I am 9 years old. Bởi vì mẹ tôi bây giờ gần 90 thì nghĩ rằng tôi cũng chỉ đâu đó mới 9 tuổi thôi. Every time I visit with her, she will tell me what to do. Mỗi lần tôi về thăm là bà lại ra lệnh cho tôi làm việc này làm việc kia. She will tell me, this is what you should do, this is what you should not do, this you must do, this is the way you raise your son. Why are you not teaching your son all this? Và mẹ sẽ nói với tôi là con phải làm việc này, con phải làm việc kia, con không nên làm những việc này. Đây là cách con phải dạy con. Sao con lại dạy con như thế? I've been hearing this story for so many years now from my mother. Và năm nào cũng phải nghe mẹ lặp đi lặp lại những câu chuyện này. So I have come to the conclusion: all Asian mothers, including Vietnamese mothers, they are all the same. Cho nên tôi đến một cái kết luận là gì ạ? Tất cả những người mẹ châu Á, kể cả những người mẹ Việt Nam đều giống nhau. They never think their sons have actually grown up. Không bao giờ chỉ chấp nhận là con cái của mình đã trưởng thành. They still treat them like children. Và vẫn đối xử với con cái của mình như là những đứa trẻ con vậy. That's the trouble. I said, don't tell me what to do. Go tell my brother. He's your son too. Tôi nói là không phải nói là anh trai con đi, anh ấy cũng là con của mẹ mà. So, why are we doing age lock and how we're doing age lock is because of this technology. Vâng, vậy thì tại sao chúng tôi đang làm khoa học age lock và làm sao chúng tôi thực hiện được khoa học age lock là nhờ vào công nghệ này. Facebook, right? Why do you think they could do what they can do? It's because of the computer chip. It's because of the computer chip in your smartphone. Facebook đúng không ạ? Các bạn nghĩ ra làm sao Facebook làm được điều mà họ đã làm? Đó là nhờ vào con chip vi tính ở trong cái máy vi tính mà chúng ta đang sử dụng. And same with us in age lock. We can only do this technology because we have that gene chip. Và tương tự như thế, đối với lại khoa học age lock của NUSKIN, chúng tôi chỉ có thể thực hiện được khoa học age lock là bởi vì chúng tôi có cái công nghệ là con chip gen. And then with the gene chip, we can create genetic fingerprints of young healthy tissue and old unhealthy tissue. Và với cái con chip gen này, chúng tôi có thể tạo ra được những cái hồ sơ gen của tế bào trẻ khỏe mạnh và hồ sơ gen của tế bào già yếu. And with this sort of fingerprint maps of genetic activity inside the body, we can start monitoring the aging process. Và với những cái hồ sơ này có thể tạo xem như là cái dấu vân tay của mức độ hoạt động của gen trong cơ thể của chúng ta, thì khi đó chúng ta có thể bắt đầu giám sát và kiểm tra cái quá trình lão hóa trong cơ thể của chính mình. Let me show you an experiment. This is very exciting for us because these are the experiments that finally help us to develop those age lock products. Tôi sẽ chia sẻ với các bạn một cái thí nghiệm mà làm cho chúng tôi rất là sung sướng và phấn khích, bởi vì chính thí nghiệm này cho phép chúng tôi phát triển lên tất cả những sản phẩm age lock tuyệt vời. These are conducted with monkeys. Đây là những cái thí nghiệm mà chúng tôi thực hiện với các con khỉ. When we took an old monkey and we make sure this monkey does not eat too much, in other words, we restrict their calories. Chúng tôi chọn một chú khỉ đã khá là già, nhưng bây giờ chúng tôi làm một việc là đảm bảo là chú khỉ già này không được ăn quá nhiều. Có nghĩa là chúng tôi giới hạn cái lượng calorie mà chú ấy nạp vào người hàng ngày. And then we use the gene chip and take some of their tissues or blood and look for their gene expression profile. Và sau đó chúng tôi lấy một vài cái mẫu tế bào là mẫu máu của chú khỉ đó, rồi dùng con chip gen hồi nãy để giúp chúng tôi lấy được cái hồ sơ về gen của chú khỉ này. If you look at that expression profile, it consists of thousands of genes. Cái hồ sơ gen của các anh chị đang nhìn thấy trên màn hình này, nó bao gồm ở trong đó hàng ngàn cái gen khác nhau. So, and that's why the gene chip is so powerful. It can look at all the genes at the same time. Và đó là lý do vì sao con chip gen là một công nghệ mạnh mẽ như thế, tại vì nó cho phép chúng ta kiểm soát và kiểm tra hàng ngàn gene và tất cả những gen vào cùng một thời điểm. Another monkey, same age, and we look at the gene expression profile from that monkey with no restriction in their diet. Và chú khỉ thứ hai cùng tuổi, và chú khỉ thứ hai này thì sao ạ? Không có giới hạn về lượng calorie, tức là được ăn uống thoải mái, và chúng tôi cũng dùng con chip gen để tạo được cái hồ sơ gen cho chú khỉ này. Totally opposite activity profile.
Và các chị nhận thấy điều gì ở trong hai cái hồ sơ gen này ạ? Đó là cái mức độ hoạt động gen hoàn toàn đối lập nhau. This is when we got really excited, when we actually, we have a picture of that? Let me see. Yeah. This is really exciting when we look at the monkeys. Và khi chúng tôi nhìn vào những chu kỳ thật sự, không nhìn hồ sơ gen nữa, thì chúng tôi thật sự rất là phấn khích. Remember, these monkeys are not different. These monkeys are twins. Các chị hãy nhớ rằng đây không phải là hai chu kỳ khác nhau ạ. Đây là hai chu kỳ song sinh. They're born at the same time. Sinh ra cùng lúc ạ. They have, when you look at twins, they have 100% the same genetic makeup. Và khi chúng ta nhìn vào các cặp song sinh thì sao ạ? Tất cả những cái hồ sơ về gen trong cơ thể của họ là trùng hợp nhau 100%. In other words, their genes are absolutely identical. Có nghĩa là gen của những cái người song sinh là hoàn toàn giống y hệt như nhau. No difference. Không có gì khác biệt cả. But yet, when you look at the monkey on the left, that guy looks really healthy, right? Nhưng mà nếu các anh chị nhìn vào chu kỳ bên tay trái của các anh chị thì chu kỳ này trông rất là khỏe mạnh đúng không ạ? Yeah. The monkey on the right doesn't look healthy. Thế còn chú kỳ bên tay phải thì sao ạ? Trông không khỏe mạnh lắm. Why is that? Tại sao lại như thế ạ? Something has changed. Có một thứ gì đó đã thay đổi rồi. What has changed? If I can go back, is this the genetic activity? Điều gì đã thay đổi ạ? Chính là điều này, cái mức độ hoạt động của gen trong cơ thể của hai chu kỳ. When you have mostly blue on, that shows the activity, the level of activity of a gene. When you have mostly blue on the left, it's good. When it turns red, not so good. Khi mà các anh chị có ở trên cái hồ sơ gen của mình, bên tay trái phần lớn là màu xanh, cho chúng ta thấy được cái mức độ hoạt động của gen là cao đó các anh chị, thì như thế là tốt. Còn nếu như mà hồ sơ gen của chúng ta bên tay trái mà phần lớn là đỏ, thì như thế là không tốt. That's the power of our age-long technology, is to be able to look down and be able to figure out why some things can make you get older quicker and why certain things can help you stay young longer. Và đó là cái sức mạnh của khoa học age-long các anh chị, tức là cho phép chúng ta có thể kiểm tra và xác định để biết được rằng tại sao có một số thứ làm chúng ta già nhanh hơn tuổi và một số thứ khác lại giúp chúng ta và cho phép chúng ta lưu giữ tuổi trẻ của mình theo thời gian. So, I'm not telling you right now, I'm not saying age law, science or technology is really that good. I'm showing you the proof. Cho nên ngay tại thời điểm này các anh chị, tôi không đang nói với các anh chị là khoa học age-long nó tốt, mà ngay tại thời điểm này tôi đang cho các anh chị xem cái bằng chứng là khoa học age-long nó có hiệu quả. So, for the new people here, right? Hopefully you learn one thing, and that's the only thing you learn when you leave tonight. You can actually become the monkey on the left. Thế thì đối với các anh chị em là người mới trong khán phòng này, tôi hy vọng các anh chị học được một điều quan trọng nhất khi mà các anh chị rời khỏi khán phòng ngày hôm nay, đó là các anh chị có khả năng và được quyền lựa chọn để trở thành chú vị bên tay trái. All this age-long science is good, and all this is going to help us with anti-aging products. But there's one other thing in NUSKIN. Vâng, vậy thì tất cả những cái nghiên cứu khoa học về age-long này đều rất là tuyệt vời và đều có cho ra mắt được những cái sản phẩm mà cho phép chúng ta trẻ khỏe hơn cùng với thời gian. Nhưng mà tại NUSKIN còn một yếu tố quan trọng nữa. And that is the quality of our products. Và đó chính là chất lượng của những sản phẩm mà chúng tôi làm ra. So when I'm in Vietnam this past 2 days, I'm hearing this story about coffee. Vâng, vậy là 2 ngày qua ở Việt Nam thì tôi được nghe kể chuyện về một cái loại cà phê. I did not know this, but it's an interesting story that one of my colleagues here told me. Trước đây thì tôi không biết ạ, nhưng đây thật sự là một câu chuyện rất thú vị mà một người đồng nghiệp của tôi chia sẻ cho tôi nghe. When you go buy coffee, sometimes the coffee that you buy is only 10% coffee. Khi mà chúng ta đi mua cà phê ở Việt Nam thì đôi khi cái cà phê chúng ta mua chỉ có 10% là cà phê thôi. When you take it out, the coffee powder, and you look at it, you cannot tell there's only 10% coffee.
Nhưng cái vấn đề là khi chúng ta đi mua cà phê mà cà phê say sẵn đúng không ạ? Nhìn vào cái bột cà phê đó thì chúng ta không thể phân định được là cái cà phê này có bao nhiêu %, 10 hay là bao nhiêu % cà phê trong đó. They put in some other non-coffee granules or particles into the coffee powder and mix it together to give you the 1 kilo or whatever you buy. Cho nên là mình mua một ký cà phê hay là mua bao nhiêu ký cũng thế đúng không ạ? Mình mua một ký cà phê về có thể người ta pha rất là nhiều thứ ở trong đó và chúng ta không biết là trong đó thật sự có bao nhiêu % là cà phê. And sometimes you buy it unknowingly because it looks the same. It looks like it's good coffee. It smells like coffee. So it must be good coffee because the price was low. Và đôi khi thì các bạn vẫn mua mà một cách hoàn toàn không biết, bởi vì sao ạ? Trông nó cũng như nhau thôi mà, trông có vẻ giống cà phê, ngửi mùi cũng giống cà phê, chắc là cà phê ngon đây và mình vẫn mua tại vì giá nó rẻ. It's very similar in our health supplements and skin cream, skincare products. When you buy something from the other competitors or whatever, and you look at it, oh, it looks like in a capsule. It's red in color. It's the same as NUSKIN product. Và trong ngành thực phẩm bổ sung của chúng ta nó cũng tương tự như thế. Khi mà chúng ta bước ra ngoài và mua những cái sản phẩm thực phẩm bổ sung khác thì chúng ta cũng có quan điểm như thế đúng không ạ? Nó cũng là Việt Nam, cũng có màu đỏ, chắc là cũng giống sản phẩm của NUSKIN. Seriously? You guys know? I mean, what questions do you ask? You go out and you buy a product. Oh, good price. I think I'll buy that. It says it has. You look at it and say it has the same ingredients. Đúng không ạ? Bởi vì chúng ta ra ngoài chúng ta đâu có đặt câu hỏi đâu ạ. Chúng ta đến và chúng ta thấy cái lọ thực phẩm bổ sung này giá cả thì tốt, nhìn vào thì thấy thành phần ABC và thế là chúng ta mua thôi. But it's not. And the only way that we can give you in NUSKIN a quality product is through science that we put into this quality process called success. Nhưng mà thực tế thì không phải như thế ạ. Cho nên là ở tại công ty NUSKIN để có thể đem đến cho các anh chị những cái sản phẩm thực chất là khoa học thì chúng tôi không đơn thuần là nghiên cứu khoa học mà chúng tôi còn dùng khoa học để kiểm soát cái quy trình kiểm soát chất lượng của sản phẩm nữa. Let me go back to what Johnny showed you just now, right? So all of you, when you come here and you think about business opportunity and you say, okay, this is good, time freedom, everything. Vâng, tôi muốn quay lại cái điểm mà nãy anh Johnny chia sẻ. Các chị đến đây và cân nhắc và xem xét cơ hội kinh doanh và các chị bảo là có linh hoạt về thời gian, linh hoạt về tài chính, vân vân rất là tốt. And honestly, maybe you hear the same story from another company. Và có thể là các chị đi dự bất kỳ những cái hội thảo nào với những công ty nào khác thì cũng nghe những câu chuyện tương tự như thế. But what if all that promise that you get from the company is based on products that are not produced or manufactured in a good quality way? Nhưng mà nếu như tất cả những lời hứa hẹn mà các anh chị nhận được từ một công ty nào đó là được dựa trên một cái sản phẩm mà không được sản xuất đúng cách, đúng quy trình hoặc là không có chất lượng khoa học được đảm bảo. First, you don't know what your customer is actually taking or putting on their face. Thứ nhất là bạn không biết là khách hàng của mình đang thật sự làm cái gì vào người hay là đang thật sự bôi cái gì lên mặt. Is that a good thing or a bad thing? Đấy là điều tốt hay điều xấu ạ? Bad thing. Bad thing, right? Okay, let's forget about that because I'll never see that customer again. I don't have to worry. Okay, fine. Second thing, do you really think that maybe one day that will all come together, that it all accumulates, that your business is not sustainable? Và giả sử là đó là một điều xấu mà thôi cũng không sao, anh chưa chắc đã gặp lại khách hàng này. Nhưng mà các anh chị cứ bao giờ nghĩ rằng nếu như một ngày kia tất cả những người khách hàng của chúng ta đã trao sản phẩm không tốt đến tay của họ sẽ cộng dồn lại và nó dẫn đến một cái kết cục là cái kinh doanh của chúng ta đã xây dựng rất nhiều năm lại không thể được duy trì lâu dài. That's the reason why this success on science, we know that our products are of the highest quality because we test them. Và đó là lý do vì sao chúng tôi áp dụng cái quy trình kiểm soát chất lượng gọi là 6S và chúng tôi biết là sản phẩm của chúng tôi là chất lượng cao nhất trên thị trường bởi vì chúng tôi thử nghiệm và thí nghiệm với chúng. I don't look at white span and look at the capsule that you all are taking and say, wow, that capsule looks good. Tôi không có nhìn vào cái white span và cái viên white span mà các bạn vẫn đang uống hàng ngày và nói là cái viên này trông cũng đẹp đấy. Yeah, that capsule looks really nice. I think it's good enough. Let's go give it to you. Vâng, cái viên này trông cũng
lành lặn chứ cũng đẹp đấy. Và đấy là trao đến tay các anh chị. The 6S process allows me to do more than that. It's to say, I know exactly what's inside the capsule. Và cái quy trình 6S cho phép chúng ta làm nhiều hơn bằng cái việc là nhận định chất lượng mà chỉ qua mắt thường. Và chúng tôi có thể xác định được và biết rất rõ là trong mỗi cái viên chúng tôi trao vào tay các anh chị có gì ở trong đó. So when you buy Wispan today, I can guarantee you 12 months from now, 2 years from now, 5 years from now, I can give you the same 100% identical product because we have the specification. Thì chúng tôi có thể đảm bảo với các anh chị là 12 tháng nữa, 2 năm nữa, 5 năm nữa chúng tôi vẫn có thể trao vào tay các anh chị những viên Wispan mà giống nhau 100% về chất lượng bởi vì chúng tôi có quy trình 6S. Personally for me, I need to sleep at night. Bởi vì đối với cá nhân tôi thì sao ạ? Tôi phải làm cái việc gì mà đến buổi tối tôi còn ngủ được. I cannot sleep if I don't make a quality product. That's not the way I've been trained to do. Right? Tôi không thể ngủ được khi mà được huấn luyện thành một nhà khoa học gia mà sau đấy lại làm ra những sản phẩm không chất lượng. And it's the same with the other 75 scientists in NUSKIN. Và 75 nhà khoa học gia khác của NUSKIN thì cũng có một cái triết lý số mà làm việc giống như tôi vậy. So you saw this balance, age-lock technology, we applied to NUSKIN skincare product. We can also put it on the Pharmanex supplement side too. Vậy thì ở trên cái cân này các anh chị thấy là những cái khoa học age-lock nãy giờ tôi giải thích với các anh chị có thể được ứng dụng vào những sản phẩm dùng ngoài da dưới cái nhãn hiệu là NUSKIN và cũng có thể được ứng dụng vào những sản phẩm thực phẩm bổ sung uống bên trong dưới cái nhãn hiệu là Pharmanex. And this is proven technology because over the last 2009, so about eight years or so, we have developed and launched at least 6 different age-lock type products for both categories. Và vậy thì những công nghệ này là đã được minh chứng xong bởi vì là trong khoảng 8 năm vừa qua thì chúng tôi đã cho ra mắt và đưa ra được thị trường đâu đó khoảng 60 sản phẩm cả mảng NUSKIN lẫn mảng Pharmanex xuống bên trong. TR90, I won't tell you about how we develop it. You already mentioned it's developed through age-lock technology. Here's the thing about the big difference with TR90, right? Most diet systems and most weight loss systems out there, once you stop using, all your weight comes back. Đây là chương trình quản lý cân nặng age-lock TR90 của NUSKIN và hôm nay không có thời gian thì tôi sẽ không đi vào chi tiết, nhưng tôi muốn nói đến cái khác biệt lớn nhất giữa age-lock TR90 và những cái hệ thống quản lý cân nặng hoặc là giảm cân khác ở ngoài kia. Những cái hệ thống ngoài kia các anh chị ngừng dùng sản phẩm thì cân nặng của chúng ta lại tiếp tục tăng ngược lên. If you follow the TR90 system, once you finish, even when you stop, you follow truly the whole TR90 system, you will keep your weight off. Và vậy thì đối với lại age-lock TR90 khi mà các anh chị dùng và tuân thủ đầy đủ cái quy trình chúng tôi hướng dẫn thì sau 90 ngày các anh chị sẽ có được một cân nặng lý tưởng mới và các anh chị được quyền lưu giữ duy trì cân nặng lý tưởng đó mà không tăng cân trở lại. Because essentially what we have done with TR90 products is to reset those weight genes in your body so that they are now behaving normally. Bởi vì khi mà chúng tôi phát triển được cái age-lock TR90 thì chúng tôi chạm được đến tất cả những cái gen mà nó ảnh hưởng và nó tác động và nó điều khiển cái vấn đề quản lý cân nặng bên trong cơ thể của mình và bây giờ chúng hoạt động hiệu quả hơn và mạnh mẽ hơn. So here is perhaps the most dramatic demonstration of TR90. Just show you the picture. On the top right, those are fat cells. They are very big, filled with a lot of fat. Vâng, vậy thì đây có lẽ là cái minh chứng mạnh mẽ nhất cho cái tác dụng của age-lock TR90. Cái hình phía trên này các anh chị thấy là những cái tế bào mỡ và những tế bào mỡ này rất là to bởi vì bên trong đó có rất là nhiều mỡ. And then after TR90, those fat cells become much smaller. Và sau khi người này sử dụng TR90 thì sao ạ? Những cái tế bào mỡ của anh ta trở nên nhỏ hơn rất nhiều. And it's all because of those genes after taking TR90 has been reset to make those fat cells smaller. Và đó là bởi vì sau khi sử dụng age-lock TR90 thì những cái gen liên quan về chuyển hóa năng lượng hoặc là chuyển hóa chất béo trong cơ thể chúng ta đã được tác động để hoạt động hiệu quả hơn và nó giữ cho những cái tế bào mỡ của chúng ta nhỏ. Now, we also know there's another organ in your body that controls your weight. Và chúng ta cũng biết rằng vẫn còn một cơ quan nội tạng khác trong cơ thể của chúng ta mà nó kiểm soát cân nặng của chúng ta. And that's your brain. Và đó chính là não bộ của mình. All of you
Everybody in the world, we all love to eat. Tất cả các bạn ở đây cũng như là tất cả mọi người trên thế giới này đều yêu thích một việc, đó là ăn. Because your brain tells you, I love to eat that. Bởi vì não của mình nói là tôi thích ăn món này. I need to have an extra large bowl of phở. Và cũng cần phải ăn thêm một bát phở nữa, không đơn thuần là thêm một bát, mà thêm một bát siêu to nữa. Because it tastes so good, I need a bigger one, or else I'm not happy. Bởi vì là ngon quá đúng không ạ? Nên bây giờ ăn thêm một bát thì bát này phải to hơn, nếu không thì sẽ không cảm thấy hạnh phúc. You cannot control your brain so much because the area of the brain that tells you to eat more is the same area where the pleasure sensation is. Và chúng ta không thể kiểm soát não bộ của mình, tại vì cái phần ở trong não bộ mà khiến chúng ta ăn nhiều hơn cũng chính là cái phần trong não bộ mà đem lại cho chúng ta cảm giác sung sướng. So in the TR90 system, the product control or thereabouts, that one helps to lower your brain desire to eat more. Và vậy thì ở trong cái hệ thống TR90 của chúng tôi thì có một sản phẩm gọi là sản phẩm control, là kiểm soát. Nó sẽ kiểm soát và nó giảm cái phần não bộ đó để giảm cái nhu cầu thèm và được ăn của chúng ta xuống. Many of you, including me, when we think about weight loss, is about getting on a scale and saying, "Wow, I lost 5 kilos. That's great." Và rất là nhiều người trong số các bạn và cả tôi trước đây nữa, khi mà chúng ta nghĩ về việc là giảm cân đúng không ạ, thì chúng ta đều nghĩ đến việc là làm sao chúng ta leo lên được cái cân, và chúng ta nhìn thấy là cân nặng của mình đã giảm 5 kg, thế là tuyệt vời. TR90 is more than that. TR90 is about making sure that you don't lose your muscle, you only lose the fat. Nhưng mà TR90 thì còn quan trọng hơn thế đấy ạ. Tại vì TR90 đảm bảo là các bạn không đơn thuần là giảm cân, các bạn chỉ giảm mỡ thôi và duy trì và lưu giữ lại được toàn bộ cơ bắp của mình. When you preserve your muscle, you are going to look better. The shape of your body is going to be better. Bởi vì khi mà các bạn lưu trữ và duy trì được cái cơ bắp của mình ạ, thì cơ thể chúng ta trông đẹp hơn, vóc dáng chúng ta để trông nó cân đối và khỏe mạnh hơn. So when you think about TR90, it's actually a system that is a body shaping system. Cho nên là khi chúng ta nghĩ về hệ thống TR90 ạ, thì thực ra TR90 là một cái hệ thống cho phép chúng ta điều chỉnh và tinh chỉnh cái vóc dáng của mình. So when we look in our scientific studies or clinical studies, your waist will become smaller, your hip will also become smaller, your arm smaller, your ankles become smaller. Cho nên là khi chúng tôi làm cái nghiên cứu lâm sàng, như thế là nghiên cứu thuốc cho những người trưởng thành, thì chúng tôi có những cái số đo khác chứ không đơn thuần là cân nặng. Và các bạn sẽ thấy là eo của chúng ta nhỏ đi, hông của chúng ta nhỏ đi, vòng bắp tay của chúng ta nhỏ đi, thậm chí ngay cả mắt cá chân của chúng ta cũng thon gọn đi. You know, after TR90 system, and if you're all Facebook users and you put your picture there, everybody wants to become your friend. Bởi vì các bạn biết, các bạn sau khi sử dụng TR90 mà các bạn có dùng Facebook, các bạn up ảnh đại diện mới lên thì tất cả mọi người đều muốn add friend cho các bạn. Elsewhere, you know a lot about it, and this is again about how we can keep your body pure while at the same time making the cells to produce more energy. Vâng, và R bình phương thì các bạn đã biết và cũng nghe nói nhiều rồi. Cái mấu chốt quan trọng nhất của R bình phương là làm sao chúng ta có thể thanh lọc để tế bào của chúng ta nó sạch, mà cùng thời điểm đó, cùng lúc đó tế bào có thể sản sinh nhiều năng lượng hơn để chúng ta sử dụng. So this is a product that you can feel. So when you take it, and it's a good combination with TR90 or with Lifespan when you take it together. Và vậy thì đây là một sản phẩm uống bên trong mà dùng vào các bạn cảm nhận được rõ ràng cái sự khác biệt, là các bạn có thể dùng kết hợp R bình phương với TR90 hoặc là với Lifespan. The biggest difference between Lifespan and R-square is that Lifespan protects practically the whole body, whereas R-square is focused on certain parts of the body. Và cái sự khác biệt lớn nhất giữa Lifespan và R bình phương đó là Lifespan bảo vệ toàn bộ và toàn diện cơ thể các bạn, trong khi R bình phương chỉ tập trung vào một vài phần cụ thể trong cơ thể của mình mà thôi. Like many of our products, R-square actually will work better when you take Lifespan, and Lifespan will work better when you take R-square.
Và giống như rất là nhiều các sản phẩm khác của chúng tôi thì những cái sản phẩm này được thiết kế là R bình phương sẽ có hiệu quả tốt hơn khi mà được dùng chung với widespan, và tương tự như thế widespan sẽ có hiệu quả tốt hơn nếu được dùng chung với R bình phương. So our age of technology has helped us to identify these 6 systems that can actually, when you use widespan, it can block all the bad environmental factors from reducing those systems. Và vậy thì khi mà cái khoa học HVAC này ở trong sản phẩm widespan thì sẽ giúp cho chúng ta bảo vệ được 6 cái cơ chế sinh học ở trên màn hình đây. Và khi 6 cơ chế sinh học này hoạt động hiệu quả thì nó có thể ngăn chặn tất cả những cái yếu tố ngoại lai, yếu tố bên ngoài mà có hại cho sức khỏe, có thể ngăn chặn và bảo vệ không cho chúng xâm nhập hoặc làm tổn hại cơ thể của mình. So think about it this way: you get US movies here in Vietnam, right? You get a movie Iron Man. Vâng, bây giờ chúng ta thử nghĩ về cái khái niệm này cho dễ hiểu đi. Ở đây là ai xem phim Iron Man người sắt rồi. Okay. Vâng. So remember his armor. Thì các anh chị nhớ là Iron Man là người sắt có cái gì ạ? Có cái bộ giáp bằng sắt đúng không ạ? So when you take widespan, you are building that armor for your body. Khi mà các anh chị dùng widespan, các anh chị đang xây một bộ giáp sắt y hệt như thế cho cơ thể của mình. Remember in the movie, right? Iron Man is very weak. He cannot do without the armor. Các anh chị nhớ trong phim đúng không ạ? Iron Man thật ra là một người hùng rất là yếu đuối, mà không có áo giáp sắt thì không làm được gì cả. So you can call, once you take widespan, you can make a T-shirt that says widespan man. Cho nên là dùng widespan trong rồi thì các bạn có thể in áo thun, thay vì là Iron Man thì in là widespan man. Okay, so it's not me, right? You know this. You got the app, you got the cartridges, and then you put it in, and magically you get your cream. Vâng, và thì đây là e-shopping, các bạn hãy xem video các chị cũng thấy rồi. Chúng ta có cái ứng dụng ở trên điện thoại thông minh cho phép chúng ta có thể tinh chỉnh và chọn những cái hộp chứa đựng kem đánh da mà được thiết kế riêng cho chúng ta. Rồi chúng ta cất nó vào cái máy e-shopping và điều kỳ diệu xảy ra đó là kem đánh da được đưa vào tay chúng ta. And you say, okay, yeah, very good technology. Why is it important? The reason why it's important is because you can finally make a new skin product just for yourself now. Và vậy thì nhiều người sẽ bảo là nghe thì công nghệ cũng hay đấy, nhưng mà thế thì có gì quan trọng đâu. Vâng, điều quan trọng ở đây các anh chị là cuối cùng thì các anh chị cũng được trao cho cái khả năng là You don't have to touch it anymore. It's very clean. khi các anh chị đã cất những cái hộp đựng kem đánh da đó vào trong chiếc máy e-shopping rồi, chúng ta không bao giờ phải chạm vào hộp đó nữa, thì tất cả mọi thứ đều ở mức vệ sinh cao nhất. Okay, all you women, right? Every morning or every night, you open your jar. Let's say the normal kind of product. You open the jar and you put your hands in there to get some cream, right? Bởi vì là các chị em phụ nữ dưỡng da thì chúng ta rất quen thuộc đúng không ạ? Mình dùng bất kỳ sản phẩm dưỡng da nào cũng thế. Chúng ta có rất là nhiều lọ. Thế thì cứ mỗi sáng hay là mỗi tối chúng ta lại mở nắp lọ ra, rồi chúng ta cho tay vào và lấy kem dưỡng da để đưa lên mặt của mình. And then you take it and put it on your face. Và rồi mình dùng tay để mình thoa đều kem dưỡng da trên mặt. And then you say, oh, I want to put the other side. Put your hands into the cream again and take some more and put it on the other face. Sau đó mình nói là còn phải bôi nửa bên kia nữa. Tức là chúng ta lại cho tay vào lọ thêm lần nữa, lấy thêm một ít kem nữa và lại tiếp tục thoa kem lên mặt phía bên kia. Oh, I forgot. I want to put some on my neck. Put your hand fingers in again and put it on your neck. Quên mất phần cổ nữa, tức là lại cho tay vào lọ thêm lần nữa, lại lấy kem, rồi lại bôi kem lên cổ. So one night, just one night, you have touched that jar 3 times. Cho nên là chỉ trong vòng một đêm thôi, mình cứ chạm vào kem dưỡng da ở trong cái lọ kem dưỡng da đó 3 lần. Your hands are dirty. Và tay của chúng ta thì rất là dơ. You have just contaminated that jar of skin cream 3 times. Và chúng ta vừa mới làm nhiễm khuẩn tất cả những cái kem dưỡng da trong lọ đó 3 lần liên tiếp. Unless you wash your hands like a surgeon for, I think usually on the average a surgeon will wash his hands before doing surgery for 15 minutes. Your hands are not clean. Trừ khi là các bạn rửa tay theo cách mà các cái nhà phẫu thuật họ rửa tay trước khi đi vào phòng phẫu thuật. Những cái bác sĩ trước khi vào phòng phẫu thuật các anh chị họ rửa tay trung bình là 15 phút đồng hồ thì tay mới sạch. Trừ khi chúng ta rửa tay được như họ thì tay của chúng ta không bao giờ sạch. This is not me. I mean, there's no way you don't touch your cream. It comes out automatically. It's absolutely clean. Big difference.
Và vậy thì với thiết bị Age Lock Mini thì sao ạ? Tay chúng ta không bao giờ chạm vào kem dưỡng da trừ trên cái thời điểm mà nó được đưa ra tay chúng ta để đưa lên mặt. Và vì thế cái mức độ sạch của kem dưỡng da là hoàn toàn khác biệt ở trên mặt trong khác. Another thing, a 20-year-old lady may not use the same type of cream as a 40-year-old lady or a 60-year-old lady. Và một điều khác nữa là một cô gái 20 tuổi thì không thể nào dùng kem dưỡng da mà giống như một người phụ nữ 40 tuổi hay là giống như một quý bà 60 tuổi được. Your skin needs change over time. Bởi vì là cái nhu cầu về dưỡng da của da bạn nó thay đổi theo thời gian. This is the first time with Age Lock Me you can actually decide what you want for your age and for your skin type. Khi mà các bạn sở hữu cái thiết bị Age Lock Me này thì đây là lần đầu tiên các bạn được quyền quyết định là mình sẽ dùng kem dưỡng da gì cho da của mình và vì lý do gì. Living in Vietnam is so humid and hot. Living in Utah, like I do, I will most likely not use the same combination as I would be if I had been staying in Vietnam. Bởi vì ví dụ như là sống ở Việt Nam của mình thì rất là nóng và ẩm đúng không ạ? Còn nếu mà tôi sống ở cái vùng núi như là Utah ở Mỹ thì chắc chắn là những cái hộp kem dưỡng da bên trong cái váy Age Lock Me này của tôi và của các bạn sẽ không giống nhau. I can change. If I do come and live in Vietnam, I say I don't want my combination in the US anymore. Let me change that. I can do that with Age Lock Me. Nhưng mà nếu như mà tôi dùng Age Lock Me và nó có lúc nào đó tôi quyết định là sẽ về Việt Nam sống một thời gian chẳng hạn thì tôi có thể hoàn toàn không sử dụng những cái thiết bị kem dưỡng da mà tôi thiết kế cho Mỹ nữa, mà tôi sẽ thiết kế một bộ hoàn toàn mới để dùng như tôi ở Việt Nam. You cannot do that with any other type of permanent product in the jar. Và không có bất kỳ một cái hãng kem dưỡng da nào khác trên thế giới cho phép các bạn làm được điều đó khi mà họ sản xuất cùng một loại kem trong cùng những cái lọ giống nhau. So this age lock ingredients we put in, also there's another reason, is because these ingredients we can't use it in a jar product because it will deteriorate every time you open the lid. Vâng, và vì sao những cái chất lượng nguyên liệu kem dưỡng da Age Lock này chúng tôi lại không đặt nó vào những cái lọ như bình thường, bởi vì là mỗi lần các bạn mở lọ ra một lần thì cái chất lượng kem dưỡng da ở trong đó sẽ bị suy thoái đi một chút. And the machine does some magic inside. When it comes out, they use this new technology, micro layering, to give you this special droplet of skin cream that actually helps the ingredients to go into the skin 3 times better. Và khi mà các anh chị nhấn nút để mà kem dưỡng da từ trong Age Lock Me nó ra tay của mình thì có một điều kỳ diệu xảy ra các anh chị, bởi vì ở trong chiếc máy Age Lock Me có một cái công nghệ mới gọi là công nghệ vi tầng, nó cho ra kem dưỡng da trên tay của mình thì cái lượng kem này khi bôi lên mặt có khả năng hấp thu và tiếp xúc và hấp thu vào da mặt cao gấp 3 lần so với tất cả kem dưỡng da khác ngoài thị trường. And we have the clinical studies to prove that the products work. Và cái công dụng ưu việt này của sản phẩm chúng tôi cũng có những cái nghiên cứu lâm sàng để chứng minh cho tất cả những gì chúng tôi nói. Okay, new people. First time you hear about NUSKIN. One thing you have to remember, if you're not happy with these products and what I'm telling you after using it and it doesn't improve your skin, for example, you can always give it back. Vâng, và tất cả những anh chị em là người mới trong khán phòng này, một điều rất quan trọng các anh chị sẽ nhớ giùm tôi là giả sử chúng ta mua những sản phẩm này về dùng thử và thấy không tốt hoặc là nó không cải thiện da chúng ta như chúng ta mong muốn thì chúng ta luôn luôn có quyền được trả lại sản phẩm. Okay. It's not like getting married to a wife. You can never give a wife back. Không phải giống như đi lấy vợ lấy chồng các bạn, lấy xong rồi làm sao mà trả lại nhà sản xuất được ạ? New people? Đúng không ạ? Người mới như thế có được các bạn? So many of you have used a spa, and once again, this is a combination of the products. Both the spa will work better, and the Age Lock Me will work better. Vâng, và rất là nhiều anh chị trong khán phòng này cũng đã sử dụng chiếc máy Capic Spa massage mặt thì các anh chị cũng biết rồi, giống như là Whitespan và Era Bình Phương thôi. Nếu dùng kết hợp với nhau thì cả chiếc máy spa lẫn chiếc máy Age Lock Me sẽ đều có hiệu quả cao hơn nhiều lần. So new technology once again. This is our innovation on the skincare side, and this is very exciting because there are other type of cartridges we can make in the future. Vâng, và vậy thì đây là công nghệ mới rất là làm chúng tôi phân khích, bởi vì chúng tôi đã sáng tạo được những cái công nghệ và cách thiết kế Lock Me mà đột phá thị trường, và trong tương lai chúng tôi còn có thể sáng tạo ra thêm những cái loại hộp đựng kem da mới hơn để đặt vào chiếc máy Lock Me này.
I want to show you 1, 2, 3, maybe 3 products tonight. Buổi tối ngày hôm nay tôi chỉ mới chia sẻ với quý vị đâu đó khoảng 3 sản phẩm thôi. We have over 1,000 products on the skincare side. Nhưng mà chỉ riêng mảng chăm sóc da đó ở NUSKIN Mỹ thì chúng tôi có trên cả ngàn sản phẩm. And I think we are close to about 300 to 400 on the health supplement side. Và đâu đó khoảng 300 cho tới 400 sản phẩm ở bên mảng Pharmalex của bên trong. But the lesson to take home today is the fact that each and every one of those products had been produced and has been produced to the highest quality possible. Nhưng mà cái điều duy nhất và cái bài học duy nhất tôi mong muốn các bạn ghi nhớ và đem theo mình về nhà sau cái sự kiện ngày hôm nay, đó là tất cả mỗi những cái sản phẩm trong số hàng ngàn sản phẩm chúng tôi có đó đều đã được sản xuất theo cái quy trình và có cái chất lượng cao nhất có thể. So the question you have to ask yourself tonight when you leave is, if the products are that interesting and we have the studies to prove it, is that something that you want to use so that you can build a great business? Vậy thì cái câu hỏi mà tối nay về các bạn phải hỏi bản thân mình, đó là nếu những cái sản phẩm này thật sự hấp dẫn và thú vị như vậy và chúng tôi có tất cả những nghiên cứu thí nghiệm lâm sàng để chứng minh cho công dụng của chúng, thì đây có phải là những sản phẩm mà các bạn muốn sử dụng để xây dựng một cái công việc kinh doanh toàn cầu hay không? Yes. So, because you don't realize it, there's another benefit out of it. The more successful you become on your business side, the more you're making people healthier and looking prettier. Và vẫn còn một cái lợi ích tuyệt vời nữa của sản phẩm mà đôi khi chúng ta không nhìn thấy hết. Đó là chúng ta làm kinh doanh càng thành công thì chúng ta càng giúp được nhiều người trẻ khỏe hơn ở bên trong và trông xinh đẹp hơn ở bên ngoài. Yes. So in addition to the time freedom and all the other things you hear about business opportunity, at the end of the day, perhaps the most important thing that you can say about yourself is that you are making a difference. Và vậy thì bên cạnh tất cả những cái giá trị về thời gian linh hoạt hoặc là tài chính linh hoạt và những cái giá trị khác từ công việc kinh doanh NUSKIN mà các bạn đã nghe, thì có lẽ cuối cùng là cái điều quan trọng nhất mà bạn muốn làm đó là nói với bản thân mình rằng cuối cùng tôi đã tạo ra được một điều gì đó khác biệt. So if the products are ready, there's only one question before you go to sleep tonight: are you ready to do it? Và vì vậy nếu như mà sản phẩm đã sẵn sàng rồi thì câu hỏi còn lại duy nhất trước khi chúng ta đi ngủ tối nay đó là chúng ta đã sẵn sàng để nói chưa? If you're still not convinced, let me leave you with this last thought. This is our latest product that we are going to bring to the world. It's called... Và nếu như mà các bạn vẫn chưa đủ thuyết phục thì tôi muốn để lại các bạn với cái ý tưởng cuối cùng này. Đây là sản phẩm mới nhất mà chúng tôi sẽ cho ra mắt với thế giới trong năm nay. This is Lumi. Đây là sản phẩm tên là Lumi. And this is how you're going to use it. Và đây là cách mà các bạn sử dụng nó. So as you carefully massage this face, this new technology actually stimulate your skin to make more collagen. Khi mà các bạn dùng chiếc máy này để rửa mặt và massage nhẹ nhàng ở trên mặt như là trên video, thì cái công nghệ mới ở trong cái đầu chiếc máy này của chúng tôi sẽ kích hoạt và kích thích để cho tế bào da của các bạn sản sinh thêm nhiều collagen. So over the next few months, you're going to hear a lot of these new products and going to be flavor color. Vâng, và vậy trong vài tháng tới nữa các bạn sẽ nhận được nhiều thông tin hơn về chiếc máy này. Trước mắt là chúng ta thấy nó có rất là nhiều màu khác nhau. The black one is for the guys. Màu đen là dành cho các quý ông. You can actually use it in a shower. Có thể đem vào nhà tắm để sử dụng khi chúng ta tắm. It's waterproof. Nó chống nước. You can do it yourself, or you can ask your partner to do it for you. Có thể tự rửa mặt cho mình hay là nhờ người yêu rửa mặt cho mình cũng được. It's all up to you. Tùy mình hết. Comes in 5 different ones. So yeah, this is the same thing. We go through all the testing. So these are the products. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, including the Lumi Spa now that we have produced through ageLOC technology.
Vâng, vậy thì đây là tất cả những cái sản phẩm, 9 sản phẩm bao gồm cả sản phẩm mới sắp ra mắt là Lumisa. Đây là 9 sản phẩm chúng tôi đã phát triển dựa trên cái nền tảng khoa học HVAC. So, I think I've spent enough of my time talking to all of you. Vâng, sau cái thời gian rồi, tôi rất là vui và vinh dự được có mặt ở đây và chia sẻ với các bạn. So let me complete the circle. Everything I talked about, some of you have fallen asleep. It's okay. So all you have to do is wake up and look at this. All our products and our business opportunity and whatever that you hear about NUSKIN as a company. We are here to help you to discover the best you. Vâng, và vậy thì tôi muốn đưa chúng ta quay lại một cái vòng tròn hoàn chỉnh. Một vài người trong các bạn chắc là nãy giờ cô ra. Bây giờ các bạn chỉ cần thức dậy và nhìn vào cái slide cuối cùng này thôi. Tất cả những gì chúng tôi đã làm và đang làm sẽ làm. Sứ mệnh cuối cùng của chúng tôi đó là giúp các bạn có thể khám phá được cái phiên bản tốt đẹp nhất của chính mình. NUSKIN is not NUSKIN without any of you. Và NUSKIN sẽ không phải là NUSKIN nếu như mà không có bất kỳ ai ở trong các bạn. You are NUSKIN. Các bạn chính là NUSKIN. All our distributors around the world come together. When you talk and when you think NUSKIN, that is NUSKIN. It's not even the building in Provo that describes NUSKIN. Đó là trái tim và khối óc của tất cả những nhà phân phối NUSKIN ở khắp nơi trên toàn thế giới. Khi chúng ta nghĩ về NUSKIN và khi chúng ta chia sẻ cái giá trị tốt đẹp của NUSKIN cho người khác, đó là NUSKIN. Chứ còn NUSKIN cũng chẳng phải là cái tòa nhà 100 triệu đô mà chúng tôi đã xây ở Provo Dương Sản. So, for the new people, when you leave tonight and you think about this, you are thinking, should I join this family? It's not about should I join this company. Và vì vậy đối với anh chị em mới khi các bạn vừa vào đã phòng ngày hôm nay và tối nay về nhà chúng ta suy nghĩ và cân nhắc về nó, thì có thể các bạn sẽ hỏi là tôi có nên tham gia vào công ty này hay không? Thì tôi cũng sẽ được chia sẻ với các bạn câu hỏi đúng là tôi có nên tham gia vào gia đình này hay không? So thank you so much for listening.